Đưa về cái phần thứ ba, tức là động tác của cơ thể. Chúng ta phải cố gắng áp dụng trong đời sống hàng ngày của chúng ta, tại vì cơ thể của chúng ta luôn luôn có những cái cử động. Hôm trước sư cô Giới Nghiêm có làm thử, tức là sư cô để rơi một cái bút xuống cái sàn, và khi mà cái bút nó rơi xuống cái sàn thì sư cô biết rằng cái bút rơi xuống cái sàn. Rồi sư cô có ý muốn cúi xuống để nhặt cái bút lên, thì khi mà cái thân mình cúi xuống như vậy thì mình biết rằng cái thân mình đang cúi xuống. Và khi mình đưa tay lượm cái bút thì mình biết rằng mình đang đưa tay lượm cái bút. Và khi mình đứng dậy thì mình biết rằng mình đang đứng được. Đó là một cái mẫu. Thì trong cái sự thực tập đời sống hàng ngày, chúng ta phải áp dụng cái đó vào tất cả mọi cử động của cơ thể. Mình làm cái gì thì mình có ý thức sáng tỏ về cái đó, về cái việc làm đó. Cho nên trong sa di luật nghi yếu lực bút cái thẩm thời, chúng ta thấy có những cái bài thi kệ để thực tập chánh niệm, là để mà thực thi cái giáo lý này của Đức Thế Tôn. Ví dụ khi mình đưa tay, mình chạm vào cái công tắc đèn để mở đèn, thì mình phải biết rằng mình đang đưa tay để chạm vào công tắc đèn. Và thay vì mình làm máy móc thì mình đi theo bài kệ thất niệm là bóng đêm, chánh niệm là ánh sáng, đưa tỉnh thức trở về cái thế gian quả rạng bóng cái, thì khi đó ánh sáng nó tóe ra, nó bừng lên, thì mình thấy rõ ràng rằng cái ánh sáng đó là ánh sáng của đèn, nhưng đồng thời cũng là ánh sáng của chánh niệm. Mà thầy tu là phải làm, chứ không phải là hệ muốn bật đèn là bật một cái như vậy. Tại vì bật như vậy thì ngoài đời họ bật rồi, còn mình ở trong đạo thì là mình phải bật đèn tất. Cho nên những cái bài thi kệ để thực tập chánh niệm là để giúp cho chúng ta an trú trong chánh niệm trong mỗi động tác của đời sống hàng ngày. Khi chúng ta cởi áo ra, rồi chúng ta mặc áo vào, khi chúng ta đi vào phòng tắm, tất cả những cái cử động đó đều phải được biết sau bởi chánh niệm. Nếu mà chúng ta muốn làm được như vậy, tức là làm thế nào để cho ánh sáng chánh niệm nó soi sáng tất cả những cái cử động trong đời sống hàng ngày, thì chúng ta phải tập cho có thói quen. Mà cái thói quen này là chúng ta tập được trong những khóa tu. Tại vì trong cái khóa tu thì có đông người cùng thực tập như nhau, vì vậy cho nên chúng ta cùng thực tập một hồi tự nhiên thành một thói quen, là chúng ta làm cái gì cũng làm trong chánh niệm hết, đi đứng nằm ngồi ăn uống làm việc. Phương pháp này chúng ta thấy là trong kinh Hoa Nghiêm. Trong kinh Hoa Nghiêm có một cái phẩm gọi là phẩm tịnh hành. Phẩm tịnh hành trong đó có nhiều bài thi kệ để sử dụng khi mà chúng ta mặc áo, khi mà chúng ta đi tù, khi mà chúng ta vượt qua một dòng nước, khi mà chúng ta rửa chân, khi mà chúng ta xuất niệm. Và cái truyền thống chánh niệm này nó đã có từ lâu đời, phát xuất từ kinh quán niệm hơi thở.
Như khi chúng ta thắp lên một ngọn đèn thì chúng ta cầm cái hộp quẹt, chúng ta biết rằng chúng ta đang cầm cái hộp quẹt. Khi mà chúng ta quẹt cái diêm cho cháy, cho có bật lửa, thì chúng ta biết rằng ta đang quẹt cái diêm và lửa nó cháy lên. Và khi ta châm vào ngọn nến, chúng ta biết rằng ta châm vào ngọn nến. Thắp lên một ngọn đèn cúng dường vô lượng được một tâm niệm an lành làm sáng ngời mặt đất. Thì chúng ta thở vào khi mà đọc câu đầu, chúng ta thở ra khi đọc câu thứ hai. Và như vậy thì chúng ta nhiếp cái thân của chúng ta và tâm của chúng ta trong vòng chánh niệm, và cái đó nó làm ra cái chất liệu đẹp đẽ của những sự tu. Và chính cái chất liệu đẹp đẽ đó, chất liệu chánh niệm đó, nó đưa tới định và tới tuệ. Do đó cho nên mỗi cử động của cái thân thể phải được soi sáng bởi chánh niệm. Trong truyền thống Nam Tông, có khi họ đẩy cái sự thực tập đi tới chỗ rất chi ly. Và nhiều khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta có cảm tưởng là nó hơi máy móc và cuộc sống nó không có tự nhiên. Ví dụ như là khi mà chúng ta gắp xúc một món thức ăn, chúng ta bỏ vào miệng, thì khi xúc đó, ta nói thầm rằng xúc xúc xúc. Khi ta đưa lên, ta nói rằng đưa lên. Khi ta bỏ vào miệng, thì ta bảo bỏ vào miệng, rồi nhai, lặp lại từng chữ, rồi nuốt. Thì có thể là chánh niệm nó có đó, và chánh niệm nó được hướng dẫn bởi cái ý niệm, do những cái chữ nó hướng dẫn. Xúc đưa lên, bỏ vào, nhai nuốt. Chúng ta làm như vậy. Thì có thể là trong khi làm như vậy, cái quyết tâm để thực tập chánh niệm nó có, nhưng mà chúng ta có thể rơi vào cái tình trạng máy móc, và chúng ta không có thấy có sự sống, cũng như là không thấy có cái sự an lạc và tự nhiên ở trong đó. Nếu mà quý vị đã từng có tham dự những cái khóa tu như vậy, thì quý vị thấy khi mà đi thiền hành đó, thì thay vì có ý niệm rằng, có ý thức rằng đây là bước bên trái, đây là bước phải, đây là thở vào, đây là thở ra, thì người ta có thể thực tập một cách chi lý hơn nhiều. Và họ thực tập như thế này: giở chân lên, đưa chân tới, đặt chân xuống, giở chân lên, đưa chân tới, đặt chân xuống. Lifting, moving, placing. Lifting, moving, placing. Lifting, moving, placing. Đó là cái phương pháp tu chánh niệm trong nhiều khóa thuộc truyền thống Nam Tông. Thì chúng ta thấy rất rõ ràng là họ muốn thực thi cái lời của Đức Thế Tôn. Và có nhiều người họ đi xa hơn nữa, muốn nhắc lên, sắp sửa nhắc lên, đã nhắc lên, muốn đi tới, đang đi tới rồi,
sắp đặt xuống, đã đặt xuống, và chia sẻ ra thành từng cái sát na, từng cái giai đoạn rất ngắn như vậy. Chúng ta thấy có cái quyết tâm muốn bám sát lấy cái cử chỉ của thân thể, muốn làm cho thật hay và làm cho thật hay nhất, nhưng mà chúng ta có thể rơi vào ở trong cái lỗi là nó trở thành máy móc và nó trở thành và không có sự sống. Trong khi đó thì pháp môn của làng Mai á, rất rõ ràng là thực tập chánh niệm như thế nào để trong khi thực tập nó có sự sống, nó có sự có mặt của mình, nó có sự sống và nó có luôn cái niềm vui. Là tại vì sao? Tại vì sự sống nó có những cái màu nhiệm, những cái màu nhiệm đó ở trong ta và xung quanh ta, và khi mà có chánh niệm thì mình tiếp xúc được với cái sự sống đó, với những cái màu nhiệm đó. Và vì vậy cho nên chánh niệm nó đem ngay lại cái niềm vui, cái niềm an lạc và cái sự sống. Thì đó là cái nguyên tắc của làng Mai. Nếu mà anh nói là dỡ lên đưa tới đặt xuống, dỡ lên đưa tới đặt xuống, mà anh đi một giờ đồng hồ như vậy mà không có niềm vui gì hết, mà không có tiếp xúc được sự sống, thì cái sự thực tập đó nó có cách hình thức hơn. Chúng ta có thể nói rằng cái quan trọng là tập luyện để có thể có được định, để có thể có được niệm và định, mà có niệm và định thì là có tuệ. Chúng ta có thể nói như vậy. Nhưng mà niệm, đây là niệm nó đưa tới cái sự sống. Chúng ta ai nấy đều muốn làm cho thật hay, làm cho thật toàn hảo cái phương pháp thực tập của chúng ta. Nhưng mà chúng ta biết rằng giáo pháp của Đức Thế Tôn là từ cái miệng của Đức Thế Tôn nói ra, giáo pháp ta nó đem lại cái hạnh phúc trong cái thực tập. Và bây giờ và sau này, my teaching, my topic is lovely in the beginning, in the middle, and at the end. Và sự an lạc của ngày hôm nay nó mang tới cái sự an lạc của ngày mai. Nếu ngày hôm nay không an lạc thì ngày mai làm sao có an lạc được? Cái an lạc ngày hôm nay nó làm thành ra sự an lạc của ngày mai. Vì vậy cho nên trong sự thực tập tất nhiên phải có sự sống và phải có hạnh phúc. Nếu trong sự thực tập mà ta thấy không có sự sống mà không có an lạc, thì chúng ta biết rằng theo cái tiêu chuẩn của Đức Thế Tôn đề ra, cái đó chưa phải là chính pháp, chưa phải là living Dharma. Và chúng ta biết rằng trong bất cứ tôn giáo nào, người ta cũng dễ dàng sa vào ở trong cái chủ nghĩa hình thức. Vì vậy cho nên chúng ta hãy tránh để đừng sa vào cái chủ nghĩa hình thức. Trong khi ăn cơm chẳng hạn, thì ta phải có an lạc và hạnh phúc trong khi ăn. Mà an lạc, hạnh phúc trong khi ăn là do ở chỗ chúng ta thực sự có mặt trong buổi ăn với đại chúng. Chúng ta tiếp xúc với thức ăn, sản phẩm của đất trời, và chúng ta tiếp xúc với tăng thân đang ngồi trong chúng ta. Nếu mà chúng ta suy nghĩ về quá khứ, lo lắng về tương lai, ngồi đó mà không có mặt ở đó, thì sự thực tập nó không thành công. Nếu ta không có ý thức được rằng ta đang ngồi đây, ta đang có mặt đây, ta đang ăn những thức ăn này, và ta đang được bao bọc bởi tăng thân, thì cái sự sống không có, cái niềm vui không có. Còn nếu ta thực tập mà người ta bị kẹt vào cái chỗ rằng là đây là xúc, đây là đưa lên, đây là bỏ vào miệng, đây là nhai, đây là nuốt, thì có thể là đứng ở phương diện hình thức nó là cái sự thực tập chánh niệm đó, nhưng mà trong nội dung
Đây còn là vấn đề, tại vì thực tập chánh niệm theo cái định nghĩa của chúng ta, chánh niệm tức là có mặt một cách hoàn toàn, có mặt một cách hoàn toàn, có mặt một cách hoàn toàn và tiếp xúc với sự sống. To be mindful is to be totally present. To be mindful is to be totally present, to be touching life in every second, and to experience the wonders of life in every second. Đó là cái định nghĩa của chúng ta. Chánh niệm tức là làm cho mình thực sự có mặt trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày, thân và tâm nhất như. Chánh niệm là tiếp xúc được với sự sống và những cái mầu nhiệm của sự sống đang có mặt ở trong việc hiện tại. Vì vậy cho nên khi mà chúng ta thực tập máy móc á, thì có thể chúng ta không có tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm đó. Khi mà mình đi mà mình nói cái này là dỡ lên, đang dỡ lên rồi, đưa tới, sắp sửa đặt xuống rồi, thì cái đó có thể là thành công đứng về phương diện theo bám sát lấy cái cử chỉ, nhưng cái cử chỉ đó không còn làm cử chỉ tự nhiên nữa, cử chỉ đó không còn là cử chỉ tự nhiên nữa, mất cái sự tự nhiên mà nó có thể làm cho mình không có mặt thật sự, và mình kẹt vào trong cái hình thức. Và mình không có tiếp xúc được với sự sống. Còn pháp môn Làng Mai chúng ta biết rất rõ là trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày, sự sống phải có mặt. Mình có mặt đích thực thì sự sống sẽ có mặt đích thực. Và khi hai cái nó có mặt đích thực, mình và sự sống, thì tự nhiên mình tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống. Mình sống mình biết là mình đang sống, ăn là biết là mình đang ăn, đi biết là mình đang đi, thì tức là có sự tỉnh thức. Cái đó gọi là awakening. Còn người đi mà không biết mình là đang đi thì người đó là người mộng du, sleepwalker. Người ăn mà không biết là mình đang ăn thì gọi là mộng thực. Ngồi mà không biết là mình ngồi thì là mộng tọa. Cho nên chúng ta phải khéo léo, phải thông minh và phải thực tế trong khi thực tập. Chúng ta tổ chức một khóa tu 3 ngày hay 5 ngày hay là 7 ngày. Ở trong khóa tu đó tất cả mọi người đều tập luyện như thế nào để mà cái chánh niệm về mỗi cái động tác của cơ thể nó trở thành ra một thói quen. Ai cũng làm như vậy. Bước một bước chân là mình biết mình bước một bước chân. Đang nhai một miếng cơm và tàu hũ, mình biết là mình đang nhai một miếng cơm và tàu hũ. Và cái tâm của mình nó đặt ở chỗ đó. Cái đó mình không giáo họ gọi là tâm tại tức là cái tâm có mặt. Còn khi mà mình làm mà không có ý tứ, cái tâm hồn để chỗ khác gọi là tâm bất tại. Your mind is not there. Vì vậy cho nên chúng ta không có nên theo cái phương pháp gọi là chẻ một sợi tóc ra làm tư, rồi lấy 1/4 đó chẻ ra làm tư nữa. Làm như vậy tuy là có thiền chí muốn làm cho nó thật hay là vực dậy, nhưng mà có thể không làm được theo là vực dậy. Chẻ sợi tóc ra làm tư, cái khuynh hướng gọi là phân tích suy lý nó đã có từ ngàn xưa.
Và trong tâm lý học, ở trong A Tỳ Đàm, văn học A Tỳ Đàm cũng có cái khuynh hướng đó, phân tích một sợi tóc làm 4 rồi làm 8. Rồi đến khi thực tập cũng làm như vậy, thì chúng ta sợ rằng cái phương pháp đó nó đánh mất, nó làm cho chúng ta đánh mất cái tinh ba và cái sự sống ở trong đó.